Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 211 Ánh bình minh ở một vùng đất khác. Thu, một cô gái trẻ sống trong một ngôi làng nhỏ ven biển miền Trung, luôn cảm thấy có một sự thôi thúc kỳ lạ trong lòng mình. Cô lớn lên với những bãi cát trắng dài, những con sóng vỗ về bên tai, nhưng Thu luôn nghĩ về một thế giới rộng lớn hơn, một nơi không chỉ là những khung cảnh bình yên mà còn là những cuộc phiêu lưu chưa được khám phá. Một ngày, trong lúc dạo bước trên bãi biển lúc bình minh, Thu gặp một người đàn ông lạ, mặc chiếc áo khoác dày, đôi mắt sâu thẳm như chứa đựng vô số câu chuyện chưa kể. Anh ta tên là Alexander, một nhiếp ảnh gia đến từ Ý. Anh chia sẻ với Thu về những cuộc hành trình của mình qua những đất nước xa xôi, về những thành phố huyền bí, những con đường lạ lẫm và những bức tranh thiên nhiên kỳ diệu mà anh đã chụp lại trong suốt những năm tháng rong ruổi. Bạn không thể biết hết vẻ đẹp của thế giới này nếu không bước ra ngoài, Alexander nói, ánh mắt anh lấp lánh như những vì sao đêm. Những ngọn núi cao chót vót ở Himalaya, những thung lũng sâu của New Zealand, hay những vườn nho lấp lánh ánh sáng ở Tuscany. Mỗi nơi đều có một vẻ đẹp riêng, một câu chuyện riêng mà chỉ khi bạn dám đi, bạn mới có thể cảm nhận. Lời của Alexander như một ngọn lửa cháy trong lòng Thu. Cô thấy mình như một đứa trẻ đang đứng trước cánh cửa mở rộng vào một thế giới chưa từng được khám phá. Và chỉ trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, Thu quyết định rằng cô sẽ không để cuộc sống của mình chỉ gói gọn trong ngôi làng này. Cô phải đi, phải tìm kiếm những câu chuyện, những khung cảnh, những mối quan hệ mới để hiểu thêm về chính mình. Chuyến đi đầu tiên của Thu là đến Nhật Bản, nơi cô đã luôn mơ ước được thăm. Cô đi qua những con đường nhỏ trong phố cổ Kyoto, nơi những chiếc lá phong đỏ rực rỡ lả tả rơi xuống như những cánh bướm bay trong gió. Ở đó, Thu học được sự bình yên trong từng hơi thở và cảm nhận được sự tĩnh lặng quý giá của những khoảnh khắc hiện tại. Cô gặp những người dân hiền hòa, những người chỉ nói một câu nhưng lại làm cô thấy cuộc sống đáng trân trọng hơn bao giờ hết. Chuyến tiếp theo đưa Thu đến Paris, nơi cô lang thang trong những con phố cổ, nơi những quán cà phê thơm ngát hương và những buổi chiều tà lãng mạn. Thu cảm thấy mình như đang sống trong một bức tranh, nơi mỗi bước đi đều như một điệu nhạc. Đặc biệt, trong một buổi tối hoàng hôn ở Montmartre, Thu gặp một họa sĩ trẻ, người đã vẽ chân dung cô. Những gì bạn tìm kiếm không phải là những nơi bạn đi qua, mà là những cảm xúc bạn để lại trong mỗi nơi, anh nói. Khi trở về quê hương, Thu đã thay đổi. Cô không còn là cô gái chỉ biết nhìn ra biển và mơ ước nữa. Cô đã nhìn thấy thế giới này không chỉ qua những gì mình đã học, mà còn qua cảm xúc và những câu chuyện mà mỗi chuyến đi mang lại. Thu bắt đầu chia sẻ những trải nghiệm của mình với người dân trong làng, khuyến khích họ mở rộng tầm mắt và không ngừng khám phá thế giới ngoài kia. Minh, một chàng trai trong làng, nhìn Thu với ánh mắt ngưỡng mộ. Anh hỏi cô về những chuyến đi của mình, và Thu mỉm cười. Cuộc sống là một cuộc hành trình, Minh à, đừng sợ bước ra ngoài và khám phá thế giới, vì chính trong những hành trình ấy, bạn sẽ tìm thấy điều quý giá nhất, chính bạn. Bài học rút ra, đi du lịch là không chỉ để khám phá những vùng đất mới mà còn là cách để bạn hiểu thêm về chính mình. Khi bước ra khỏi vùng an toàn, bạn sẽ thấy được sự đa dạng và phong phú của cuộc sống. Mỗi hành trình là một cơ hội để yêu thêm cuộc sống, yêu thêm con người và yêu chính mình. Vì thế, đừng ngần ngại, hãy đi để tìm kiếm những khoảnh khắc đầy lãng mạn và những bài học sâu sắc mà thế giới này mang lại. Câu chuyện 212 Bài học từ người thầy. Lúc là một nhạc sĩ trẻ đầy khát khao nhưng thiếu tự tin. Mặc dù anh có thể chơi đàn thành thạo và biết mọi kỹ thuật âm nhạc, những sáng tác của anh vẫn thiếu đi sự đặc biệt, thiếu cảm xúc thật sự. Anh luôn cảm thấy mình như đang chạy theo những khuôn mẫu, thiếu một giọng nói riêng trong âm nhạc của mình. Một ngày, trong một buổi hòa nhạc tại Paris, lúc vô tình nghe thấy một bản nhạc do Eric, một nhạc sĩ lão luyện, sáng tác. Những giai điệu ấy không chỉ đi vào tai mà còn khiến trái tim anh rung động. Lúc quyết định tìm gặp Eric để học hỏi, khi gặp Eric, lúc không ngần ngại hỏi, ông có thể chỉ tôi cách tạo ra âm nhạc đầy cảm xúc như thế không? Eric nhìn lúc và mỉm cười, để tạo ra âm nhạc có linh hồn, cậu phải hiểu một điều, âm nhạc không phải chỉ là những nốt nhạc hay những kỹ thuật. Nó là cảm xúc. Cảm xúc là điều tạo nên sự khác biệt. Lúc nhìn ông với ánh mắt bối rối. Nhưng làm sao tôi có thể làm điều đó? Cậu phải học cách lắng nghe trái tim mình, Eric trả lời, cảm xúc của cậu sẽ dạy cho cậu cách sáng tạo. Đừng chỉ dựa vào những gì đã học,
hãy để âm nhạc của cậu xuất phát từ những cảm nhận chân thật. Trong suốt những tuần sau đó, Eric không dạy Luke thêm một lý thuyết nào. Thay vào đó, ông dẫn Luke đến những buổi hòa nhạc, yêu cầu anh lắng nghe tiếng gió, tiếng mưa và quan sát những con người xung quanh. Cảm xúc của thế giới này sẽ dạy cậu cách viết nhạc, Eric nói, và rồi, Luke bắt đầu sáng tác những bản nhạc không còn khô khan hay rập khuôn nữa. Mỗi giai điệu của anh bắt đầu kể một câu chuyện, mang theo cảm xúc, sự tự do và tinh tế. Khi anh biểu diễn những sáng tác của mình lần đầu tiên, người nghe không chỉ thấy một nhạc sĩ tài năng mà cảm nhận được cả câu chuyện mà anh muốn kể qua từng nốt nhạc. Bài học: học hỏi từ những người giỏi hơn không chỉ giúp bạn nâng cao kỹ năng mà còn mở rộng tầm nhìn và hiểu ra rằng những điều quý giá nhất không phải lúc nào cũng nằm trong sách vở. Đôi khi, cảm xúc và sự sáng tạo đến từ việc lắng nghe những gì mà trái tim thực sự muốn nói. Câu chuyện 213 cuộc đời của Lucas. Lucas là một kỹ sư phần mềm tài năng, sống ở một thành phố hiện đại với đầy đủ tiện nghi. Anh luôn mơ ước tạo ra một ứng dụng có thể thay đổi cả ngành công nghiệp và đem lại sự tiện lợi cho hàng triệu người. Nhưng có một vấn đề mà anh không thể vượt qua: trì hoãn. Mỗi khi nghĩ đến dự án lớn mà mình muốn thực hiện, Lucas lại cảm thấy ngập ngừng. Anh đã lên kế hoạch rõ ràng, nhưng rồi lại để nó sang một bên. Ngày mai tôi sẽ làm. Chỉ cần thêm một ít thời gian để nghiên cứu thêm. Lucas thường tự nói với mình như thế. Và rồi ngày mai, tuần sau, tháng sau, anh vẫn chỉ đứng tại chỗ. Những dự án nhỏ và công việc hàng ngày vẫn hoàn thành, nhưng những ý tưởng lớn, những dự án mà anh biết sẽ giúp anh đạt được ước mơ lớn lại bị bỏ dở. Lucas bắt đầu nhận ra mình đang dần rơi vào một vòng xoáy của sự trì hoãn, và mọi việc cứ ngày một trở nên khó khăn hơn. Một ngày, khi đang làm việc tại văn phòng, Lucas nghe được câu chuyện về một đồng nghiệp cũ, Anna, người đã rời công ty để theo đuổi giấc mơ phát triển một ứng dụng di động. Anna không phải là người tài giỏi nhất, nhưng cô ấy luôn biết bắt tay vào công việc ngay lập tức và kiên trì theo đuổi mục tiêu của mình. Lucas nghe kể rằng cô ấy đã hoàn thành một ứng dụng đang rất thành công và được nhiều người sử dụng. Câu chuyện của Anna khiến Lucas trăn trở. Anh nhận ra rằng trong khi cô ấy đã hành động và không ngừng tiến về phía trước, anh lại chỉ biết trì hoãn và tự dằn vặt bản thân về những gì mình chưa làm. Đó là khoảnh khắc Lucas nhận thức rõ rằng sự trì hoãn không chỉ khiến anh mất cơ hội mà còn làm cho những dự án trở nên khó khăn hơn bao giờ hết. Ngay lập tức, Lucas quyết định thay đổi. Anh bắt tay vào việc lên kế hoạch cho ứng dụng mà anh đã nghĩ tới suốt bao lâu nay. Không còn lý do để trì hoãn, anh quyết định làm việc mỗi ngày một chút, không để công việc đè nặng lên mình. Những dự án nhỏ anh đã làm trước đó trở nên dễ dàng hơn, và anh bắt đầu hoàn thành từng bước trong kế hoạch lớn của mình. Vài tháng sau, Lucas đã có trong tay một ứng dụng hoàn chỉnh. Mặc dù nó không hoàn hảo, nhưng anh cảm thấy tự hào vì mình đã dám bước ra khỏi vùng an toàn và thực hiện những gì mình đã hứa. Ứng dụng của anh đã được người dùng đón nhận, và anh bắt đầu nhận được những phản hồi tích cực. Lucas học được rằng trì hoãn chỉ làm mọi việc trở nên khó khăn hơn. Nếu bạn có ý tưởng, có ước mơ, hãy bắt tay vào thực hiện ngay lập tức. Đừng để những ngày qua đi trong vô nghĩa, vì mỗi ngày trì hoãn là một ngày bạn mất đi cơ hội. Bài học rút ra: trì hoãn chỉ khiến bạn cảm thấy mệt mỏi và lo lắng khi công việc cứ dồn lại. Hãy hành động ngay khi bạn có cơ hội, đừng chờ đợi một lúc hoàn hảo. Bắt tay vào công việc sớm sẽ giúp bạn tiến gần hơn đến mục tiêu và giảm bớt khó khăn trên con đường đi tới thành công. Câu chuyện 214 lỗi lầm của Eric. Eric là một thợ mộc tài ba, sống trong một ngôi làng nhỏ giữa những ngọn núi tuyết của Bắc Âu. Anh nổi tiếng với những sản phẩm gỗ hoàn hảo, được mọi người tin tưởng và yêu mến. Một ngày nọ, gia đình một người bạn nhờ anh làm một bộ bàn ghế mới cho ngôi nhà của họ. Eric nhận lời và bắt tay vào công việc, tự tin rằng mình sẽ hoàn thành tốt. Tuy nhiên, khi bàn ghế được hoàn thành và giao đến, mọi người trong gia đình thất vọng vì chiếc bàn quá lớn so với không gian phòng ăn. Eric, lúc đầu, không muốn thừa nhận lỗi. Anh nghĩ rằng có thể là do gia đình thay đổi kế hoạch thiết kế, hoặc không gian trong nhà không đúng như yêu cầu ban đầu. Nhưng khi nhìn thấy sự thất vọng trên khuôn mặt của gia đình,
Anh bắt đầu tự hỏi liệu có phải do chính mình đã sai. Tối hôm đó, khi ngồi trong xưởng gỗ, Eric suy nghĩ lại mọi chuyện. Anh nhận ra rằng mình đã mắc sai lầm trong việc đo đạc kích thước, và thay vì đổ lỗi, anh cần phải đối mặt với lỗi lầm của mình. Sáng hôm sau, Eric đến gặp gia đình, thừa nhận sai sót và xin lỗi chân thành. Anh nói, tôi đã làm sai và tôi sẽ sửa chữa ngay. Hãy để tôi làm lại chiếc bàn cho các bạn. Gia đình không ngờ Eric sẽ thừa nhận lỗi một cách thẳng thắn như vậy. Họ cảm kích sự chân thành và quyết tâm của anh. Eric đã làm lại chiếc bàn mới, chính xác với yêu cầu của gia đình, và lần này, họ rất hài lòng. Qua trải nghiệm này, Eric nhận ra rằng thừa nhận lỗi và sửa chữa là điều quan trọng. Sai lầm không phải là kết thúc, mà là cơ hội để học hỏi và cải thiện. Anh hiểu rằng nếu không đối mặt với lỗi lầm, anh sẽ không thể tiến bộ. Bài học rút ra, không ai là hoàn hảo, và tất cả chúng ta đều mắc sai lầm. Quan trọng là biết nhận lỗi và sửa chữa. Điều này giúp ta trưởng thành, học hỏi từ những sai sót và trở thành người tốt hơn mỗi ngày. Câu chuyện 215. Câu chuyện của Clara. Clara là một cô gái sống ở bờ biển Normandy, Pháp. Mỗi sáng, cô đi bộ dọc theo bãi biển, để gió thổi qua tóc và nhìn những con sóng vỗ về, nhưng trong lòng cô luôn cảm thấy thiếu một điều gì đó. Clara có một công việc tốt, những người bạn thân thiết, nhưng lại không thể tìm được niềm vui thực sự trong cuộc sống. Cô cảm thấy thiếu tự tin và không biết phải làm sao để yêu thương bản thân mình. Một chiều mùa xuân, khi Clara đang ngồi trên một chiếc ghế gỗ nhìn biển, bà Margaret, một họa sĩ già với mái tóc bạc phơ, bước đến và ngồi cạnh. Bà nhìn Clara với đôi mắt hiền hậu và cười. Cô trẻ, cô đang tìm kiếm điều gì vậy? Clara mỉm cười khẽ, trả lời, tôi không biết. Tôi cảm thấy mình chưa đủ đẹp, chưa đủ thông minh, chưa đủ mọi thứ. Bà Margaret nhìn Clara một lúc lâu rồi nói, con biết không, tất cả chúng ta đều như những bức tranh. Nếu chỉ nhìn vào một nét vẽ, ta không thể thấy hết vẻ đẹp của bức tranh. Nhưng khi ta nhìn tổng thể, tất cả những nét vẽ, dù nhỏ hay lớn, đều góp phần tạo nên một tác phẩm hoàn chỉnh. Cũng giống như con không cần phải hoàn hảo để thấy mình xứng đáng được yêu thương. Con chỉ cần nhìn vào bản thân mình và nhận ra rằng chính những điều không hoàn hảo ấy mới là thứ làm con đặc biệt. Clara ngạc nhiên trước những lời của bà. Cô im lặng suy nghĩ về chúng trong suốt nhiều ngày. Bà Margaret tiếp tục, con có biết, không có ai trên thế gian này giống con. Con có những điều mà chỉ con mới có thể trao đi, sự ấm áp, sự thông minh, sự tận tâm. Và con cần phải yêu chính mình trước khi yêu thương bất kỳ ai khác. Dần dần, Clara bắt đầu thay đổi. Cô bắt đầu chấp nhận những khuyết điểm của mình, không còn tự làm khổ mình vì những so sánh với người khác. Cô học cách yêu những điều nhỏ bé, những sở thích riêng của mình như ngắm hoàng hôn hay vẽ tranh trong căn phòng nhỏ của mình. Clara nhận ra rằng chính những điều ấy tạo nên giá trị của cô. Dần dần, Clara bắt đầu thay đổi. Cô bắt đầu chấp nhận những khuyết điểm của mình, không còn tự làm khổ mình vì những so sánh với người khác. Cô học cách yêu những điều nhỏ bé, những sở thích riêng của mình như ngắm hoàng hôn hay vẽ tranh trong căn phòng nhỏ của mình. Clara nhận ra rằng chính những điều ấy tạo nên giá trị của cô. Vào một buổi chiều, Clara đứng trước gương, nhìn vào đôi mắt của mình và mỉm cười. Cô không còn cảm thấy mình thiếu sót. Cô yêu bản thân hơn, và từ đó, mỗi ngày với cô đều trở nên đẹp hơn. Bài học rút ra, yêu bản thân là chìa khóa để mở cánh cửa hạnh phúc và tự tin. Khi bạn nhìn vào chính mình và nhận ra rằng những khuyết điểm không phải là điều đáng buồn, mà là phần không thể thiếu tạo nên sự đặc biệt của bạn, bạn sẽ cảm thấy mạnh mẽ và xinh đẹp hơn. Hãy yêu bản thân để thế giới xung quanh cũng yêu bạn. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.